Hiếu chào tất cả anh em. Hôm nay Hiếu vừa mới mua được con xe Ôi này. Anh em nào trên YouTube hôm vừa rồi có hỏi Hiếu là muốn mua bộ số ấy, thì anh em nào cũng muốn mua bộ số của con xe này không thì Hiếu tháo ra Hiếu bán cho anh em. Đấy, con này Hiếu không mông má nữa anh em nhé. Đây, bộ số xe tình trạng là vẫn ngon, chạy vẫn ok, nhưng chẳng qua là những cái áo yếm của nó nhìn nó cũ, nó nét quá thì cũng không muốn mông má gì nữa. Thì anh em nào mà muốn mua bộ số này thì Hiếu để cho anh em 700 cả cụm nha. Đấy, nhông thứ cấp và sơ cấp thứ cấp và chuồng heo luôn nha, tức là cả cụm luôn. Đấy, 700 nghìn. Anh em làm cần thì anh em cứ nhắn tin cho Hiếu qua số điện thoại là 0962 783 889 nhá. Thì cần phát thì Hiếu bổ ra, Hiếu đóng cả cụm gửi cho anh em nhá. Rồi ok anh em.